Hello anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với Maximon và series Resident Evil. Ở tập trước, chúng ta đã khám phá bí mật bên trong tòa dinh thự Spencer cùng cô nàng Jill Valentine xinh đẹp thuộc đội Alpha của Star. Và vào giây phút lật mặt, con cáo già hai mặt Albert Wesker đã bị chính nguyên mẫu T-002 của mình đâm xuyên bụng. Nhưng sau đó thì xác của hắn đã biến mất. Vậy thì hôm nay, chúng ta hãy cùng xem chuyện gì đã xảy ra với Wesker cũng như giải mã những bí ẩn về hắn nhé. Giờ thì hãy bật phụ đề lên và chúng ta bắt đầu nào. Vào ngày 24 tháng 7 năm 1998, ngay trước khi tòa dinh thự Spencer phát nổ, Albert Wesker mặc dù đã bị đâm một nhát chí mạng nhưng hắn đã kịp tỉnh lại. Nguyên nhân hắn còn sống không phải là do may mắn, mà bởi vì trước đó hắn đã tiêm vào cơ thể mình một phiên bản T-Virus cải tiến lấy từ ông bạn William Birkin. Nhận thức được rằng nguyên mẫu T-002 đã bị tiêu diệt và không bao lâu nữa cái tòa nhà này sẽ bị thổi bay, Wesker nhanh chóng truy cập máy tính để thu thập những dữ liệu nghiên cứu trước khi rút lui. Nhưng tiếc thay, hắn đã bị từ chối quyền truy cập. Toàn bộ thông tin trước đó đã được chép vào một loại máy tính mang tên UMF-013 với một người tên là Sergei Vladimir. Nếu anh em còn nhớ, thì hắn chính là thanh niên tóc bạch kim đi cùng với gã to con mà Rebecca đã nhìn thấy ở tập trước. Đồng thời, hắn ta đã kích hoạt siêu máy tính AI Red Queen trước đó với nhiệm vụ bảo vệ dữ liệu của tổ chức Umbrella và bảo vệ mạng sống của những thành viên trong tổ chức. Bất lực vì không thể lấy được dữ liệu, Wesker đành trắng tay rời đi trước khi nơi này chìm trong biển lửa. Cánh cửa thoát hiểm chỉ còn cách Wesker vài bước chân nữa thôi. Bỗng từ đâu, con quái vật xiềng xích mang tên Lisa Trevor đột nhiên xuất hiện. Đúng với cái biệt danh bất tử, Wesker bắn liên tục từ băng đạn này sang băng đạn khác nhưng cô không hề chững lại và vẫn cố gắng lao vào tấn công hắn ta. Cuối cùng, hắn đã dụ cô vào một căn phòng và bắn rơi chiếc đèn chùm đè lên người cô để tạo cơ hội thoát ra khỏi tòa nhà. Sau khi đào tổ thành công chỉ vài giây ngắn ngủi trước khi phát nổ, Wesker thầm nghĩ rằng dù sao thì mọi việc cũng đã theo như hắn tính toán, ngoại trừ việc không lấy được dữ liệu. Giờ thì cả Umbrella và Star đều cho rằng hắn là một kẻ đã chết, một vỏ bọc hoàn hảo để hắn có thể ẩn dật và tiếp tục công trình nghiên cứu của riêng mình. Wesker bắt đầu hạn chế xuất hiện hơn và thay vào đó, hắn trở thành liên lạc viên giữa công ty đối thủ của Umbrella và những gián điệp của công ty. Còn về tình hình bên phía các thành viên của Star, sau khi quay trở về Raccoon để điều trị và phục hồi vết thương sau 2 ngày ác mộng, cả 4 người gồm có Rebecca, Jill, Chris và Barry đã gửi một số phản hồi lên chính quyền địa phương để báo cáo về những sự kiện điên rồ vừa qua, với hy vọng họ sẽ điều tra tỏ tường về những nghiên cứu của Umbrella. Nào ngờ, cảnh sát trưởng của sở cảnh sát Raccoon Police Department (RPD) là Ryan Iron, một kẻ đã nhận hối lộ từ Umbrella trước đó, lại là người tiếp nhận vụ việc này. Xem xét đến việc cả 4 người bọn họ mặc dù đều là nhân chứng đã trải qua vụ việc, nhưng dẫu sao thì cả hai tòa nhà đều đã nổ tung, nên xem như bằng chứng cũng chẳng còn. Thế là ông ta nghe tới lời khuyên của tiến sĩ William Birkin, đưa ra quyết định đóng cửa vô thời hạn Star, đồng thời cho người bí mật theo dõi cả 4 nhân chứng để ngăn chặn họ tìm hiểu sâu hơn về tổ chức và những tội ác bên trong. Đến đây, không còn cách nào khác, 4 người đã đưa ra những quyết định của riêng mình nên họ đành chia tay nhau tại đây. Cô nàng tân binh Rebecca Chambers nhận ra rằng mình còn khá nhiều thiếu sót về cả kỹ năng lẫn kiến thức nghiệp vụ để có thể trở thành một thành viên Star chân chính. Hay thậm chí có thể nói là cô không giúp được gì ngoài việc trở thành gánh nặng cho đồng đội. Thế là cô nàng đã quyết định sẽ tiếp tục chương trình đại học của mình trong lĩnh vực nghiên cứu virus. Cô cho rằng sự lựa chọn này sẽ giúp cô có thể hỗ trợ tốt hơn cho những người đồng đội của mình. Còn Chris Redfield thì thất vọng tràn trề với quyết định của chính quyền địa phương. Tuy nhiên, anh đã thu thập được một số thông tin về loại virus mới tên là G-Virus, nên anh càng nghi ngờ việc liệu có phải Iron đã nhận tham nhũng từ Umbrella. Mặc dù đã đề nghị FBI điều tra hành vi của Iron và cả về G-Virus, bản thân anh quyết định sẽ tự điều tra trụ sở chính của Umbrella tại châu Âu. Thế là Chris bắt đầu tỏ ra chống đối công khai và mạnh mẽ đối với tổ chức Umbrella, thậm chí còn xảy ra xung đột với các sĩ quan địa phương khác. Mục đích của anh là diễn một vở kịch cho họ xem để được nhận quyết định bị đình chỉ. Sau đó, anh lấy cớ là đi châu Âu để nghỉ ngơi, rồi cùng với ông bạn thân Barry Burton bắt đầu công cuộc điều tra trụ sở Umbrella. Trong khi đó, cô nàng Jill Valentine vẫn ở lại thành phố Raccoon để giám sát cuộc điều tra của đám cảnh sát địa phương và dự định sẽ bay sang châu Âu hỗ trợ họ 1 tháng sau đó. 2 tháng sau, vào tháng 9 năm 1998,
Tiến sĩ William Birkin cuối cùng đã hoàn thành việc nghiên cứu tạo ra loại virus mới là Golgotha virus, gọi tắt là G-Virus, tại cơ sở nghiên cứu dưới lòng đất trong một núi Arklay nằm cách thành phố Raccoon không xa, gọi là Nest. Nếu như T-Virus gây ra hoại tử trên cơ thể vật chủ như tác dụng phụ, khiến cho vật chủ dù mạnh mẽ nhưng dễ bị tổn thương, thì G-Virus như một thần dược đem tới khả năng phục hồi tế bào, thậm chí có thể làm sống dậy cả người chết. Nói đến nguồn gốc của G-Virus thì phải kể lại một chút về cô bé tội nghiệp Lisa Trevor trong thảm họa tại dinh thự Spencer. Do sở hữu DNA đặc biệt nên cô bé có thể sống sót sau nhiều năm bị bắt giữ làm vật thí nghiệm cho những biến thể từ progenitor virus trong dự án Nemesis. Một lần nữa, cô lại bị đem ra làm chuột bạch cho một loại ký sinh trùng có tên là Ne Alpha. Lúc này, cơ thể cô đã có sự phản ứng ngược lại, thậm chí còn tiêu diệt cả Ne Alpha và sau đó hòa lẫn DNA của ký sinh trùng vào DNA của mình để tạo ra một chủng virus mới. William Birkin vô cùng ngạc nhiên. Sau đó, hắn lấy mẫu virus mới chưa hoàn chỉnh này từ Lisa để hoàn thiện nó trở thành Golgotha virus như hiện nay. Từ lâu, Birkin đã tự vạch ra kế hoạch B cho bản thân mình để không phải phụ thuộc hoàn toàn vào Umbrella. Hắn đã bí mật gửi thư cho quân đội Mỹ với nội dung là sẽ đồng ý giao mẫu G-Virus mà mình đang nghiên cứu để có thể giúp họ chế tạo vũ khí sinh học. Đổi lại, họ phải bảo trợ cho Birkin, nhưng Birkin đã phạm phải một sai lầm lớn. Với gián điệp nằm vùng của mình bên trong quân đội, Umbrella đã phát hiện ra sự phản bội của hắn ta. Cùng thời gian đó, trụ sở Umbrella cũng nhận ra tầm ảnh hưởng từ hai vụ việc đã xảy ra. Từ khi Star nhúng tay vào, họ lo sợ rằng sự tồn tại của Nest, vốn là khu vực lân cận và hai địa điểm kia sẽ bị bại lộ, nên đã bắt đầu truyền lệnh thu hồi gấp các mẫu vật và chứng cứ ở Nest. Một đội hành động đặc biệt được gọi là Umbrella Security Service (USS) với nhiệm vụ là bảo vệ các cơ sở vật chất hay các hoạt động nghiên cứu bí mật của tổ chức, đã được trụ sở điều đến Nest để bắt giữ Birkin và thu hồi lại G-Virus. Khi tiếp cận được Birkin, USS cho rằng hắn muốn rút súng chống trả nên đã nổ súng bắn hạ hắn ta và lấy đi vali có chứa cả T-Virus cùng G-Virus. Trong lúc hấp hối, Birkin đã níu lấy cơ hội sống mong manh duy nhất. Hắn bất chấp tất cả và tự tin vào người mình mẫu G-Virus mà USS đã bỏ sót lại. Trái ngược lại với lý thuyết và dự định, cơ thể hắn ta không thể dung hòa được virus nên hắn không trở thành zombie mà biến thành một con quái vật gọi là G. Ngay sau đó, G truy sát đội USS theo đường cống ngầm. Tất cả thành viên USS hầu như đều đã chết một cách thê thảm dưới tay nó, ngoại trừ một người duy nhất là đội trưởng với mật danh Hunk, là một nhân vật được bao quanh với nhiều bí ẩn về quá khứ hay thậm chí là tên thật của hắn ta. Thông tin sớm nhất ghi nhận sự hiện diện của Hunk là vào năm 1996 khi hắn tham gia huấn luyện trong trung tâm huấn luyện quân đội trên đảo Rockford. Trong vòng 2 năm tiếp theo, hắn đã tham gia một lượng lớn chiến dịch với tỷ lệ thành công 100% tất cả nhiệm vụ. Nhưng có một điều đáng lưu ý rằng có khá nhiều nhiệm vụ đã kết thúc với việc chỉ có duy nhất mình hắn ta sống sót mà không ai biết được vì sao. Đó cũng là lúc hắn được mọi người biết đến với biệt danh thần chết, Grim Reaper. Kể cả trong nhiệm vụ thu hồi G-Virus này, có vẻ như thần chết vẫn mỉm cười với hắn. Và thảm kịch bắt đầu từ đây, khi mà chiếc vali bị phá hủy làm cho những ống nghiệm chứa virus bị rò rỉ ra ngoài. Vô số những con chuột cống, ruồi, muỗi, kiến và gián đã vô tình bị biến đổi thành khổng lồ do tiếp xúc với lượng virus này. Sau đó, chúng tìm được đường để thoát ra khỏi cống ngầm và làm ô nhiễm nguồn nước trong hồ Victory, nơi vốn là hồ chứa nguồn nước sinh hoạt chính của người dân thành phố Raccoon. Kết quả là ngay trong đêm đó, hơn 10.000 người dân đã bị lây nhiễm và biến thành zombie, khiến cho cả thành phố trở thành trung tâm của những cuộc bạo loạn. Đối mặt với thảm họa bất ngờ này, liệu các cư dân của Raccoon sẽ phải làm gì? Còn vài phút trước khi cuộc khủng hoảng leo thang và trở thành sự hỗn loạn hoàn toàn, lúc này có vài người dân trong một quán bar tên là Jack Bar vẫn chưa hề hay biết gì. Họ vẫn đang nhâm nhi chút rượu, tận hưởng mồi nhậu trên bàn và vui vẻ thưởng thức live show hài của Linh Xe Ôm và Tài Cho Điên. Nhưng họ đâu ngờ rằng ở ngoài kia, nhiều người đang dần biến đổi thành những con zombie đói ăn, khát máu. Một lúc sau, sự sôi động của tiếng nhạc Vida hay sập sình trong quán bar đã thu hút vài zombie tìm đến. Mãi cho tới khi một con zombie xông vào quán bar và cắn trúng một người phục vụ, mọi người mới nhận ra họ đã bị bao vây. Họ vô cùng hoảng loạn và la toáng lên, nhưng mọi chuyện gần như đã quá muộn. Kevin Raymond, một người từng ứng tuyển vào đội Star nhưng thất bại tới 2 lần cho tính cách bất cần đời của mình, là người đầu tiên lấy lại bình tĩnh với trách nhiệm của một thành viên thuộc sở cảnh sát Raccoon RPD, Raccoon Police Department. Anh dẫn dắt mọi người trong quán bar lên sân thượng và nhảy qua tòa nhà bên cạnh để thoát ra ngoài. Sau đó,
Nhóm người tách nhau ra. Kevin đưa một số người sống sót chạy đến nơi quân đội đang phong tỏa thành phố. Rồi anh quay trở vào trong để tìm và cứu những người dân tị nạn khác. Không may mắn như vậy, Yoko Suzuki, một cô gái gốc Nhật khoảng 20 tuổi, hiện đang phải đối mặt với nhiều khó khăn hơn. Cô này không liên quan gì tới các tập đoàn trong Conan đâu nhé. Tuy còn đang là sinh viên đại học, nhưng cô được đánh giá khá cao cho kiến thức về công nghệ thông tin sâu rộng và trí thông minh hơn người. Nhờ đó, cô được tập đoàn Umbrella tuyển dụng và làm việc ở Nest dưới sự quản lý của Birkin. Sau khi thoát ra khỏi Jack Bar, cô đi vào đường hầm thoát hiểm ở cuối phòng thí nghiệm Nest. Khi vào bên trong, Yoko suýt bị bắn bởi đồng nghiệp cũ là Monica. Nghĩ rằng Yoko cũng đang có ý định đoạt lấy các mẫu virus. Monica uy hiếp cô, cướp lấy thẻ ID và bỏ đi. Yoko cùng một số người sống sót liền đuổi theo Monica, nhưng cô đụng độ một cái cây biến dị khổng lồ. Bằng cách sử dụng Vitro có sẵn ở phòng thí nghiệm, một loại hóa chất đặc biệt từ Umbrella tạo ra có công dụng giống như thuốc diệt cỏ, chuyên đối phó thực vật bị nhiễm virus. Cô đã xử lý được cái cây khổng lồ kia. Còn Monica, cô ta sử dụng thẻ ID của Yoko để tiến vào một căn phòng bí mật có thể di chuyển như thang máy để đưa cô quay lại xe điện ngầm. Tuy nhiên, có một nhân viên nghiên cứu trước đó đã ngu ngốc hạ nhiệt độ của tầng hầm với hy vọng sẽ làm đóng băng đủ quái vật trong cơ sở. Nhưng việc đó gây hại nhiều hơn là có lợi. Đúng là bọn quái vật bị đóng băng. Tuy nhiên, việc hạ nhiệt độ đồng thời khiến cho toàn bộ các thiết bị như thang máy và tàu điện ngầm thoát hiểm không còn hoạt động được nữa. Lúc này, Monica mới nhận ra việc cố gắng khởi động lại căn phòng bí mật là vô ích. Bỗng dưng, cô ta bị một sinh vật lạ tấn công từ phía sau. Về phía Yoko, trước khi tiếp tục đuổi theo Monica, cô tìm được phòng điều khiển và điều chỉnh nhiệt độ trở lại bình thường. Chắc anh em vẫn còn nhớ lũ Hunter được chế tạo dựa trên trứng của con người và tế bào của bò sát cùng với T-Virus chứ. Lúc này, cơ sở tràn ngập lũ Hunter A vừa mới được rã đông. Một phiên bản cải tiến của Hunter Alpha cơ bản. Tuy nó có móng vuốt nhỏ hơn, nhưng có thêm gai ở trên lưng. Nhờ có sự hợp sức của mọi người trong nhóm, Yoko đã sống sót trước bọn Hunter hiếu chiến ấy. Sau đó, cô nhanh chóng đến chỗ thang máy để lên lại phía trên mặt đất và chuẩn bị thoát ra ngoài. Còn bên phía Monica, một lúc sau, cô bước từng bước mệt mỏi. Cuộc tấn công của con quái vật lúc nãy đã khiến mình chưa mẫu virus bên trong vali của cô vỡ tan. Rồi bỗng nhiên, cô có vẻ đau đớn dữ dội. Ngay sau đó, từ lòng ngực của Monica chui ra một con quái vật gớm ghiếc. Nhưng con quái vật này là thứ gì thì sau này chúng ta sẽ biết rõ hơn. Bỏ mặt xác của Monica, con quái vật nhanh chóng phát triển và đuổi theo công kích nhóm Yoko. Nhưng cô gái khôn khéo dụ nó vào đường ray và điều khiển tàu điện đâm thẳng vào nó để kết liễu con quái và rời đi. Cùng lúc đó, những người sống sót ở bệnh viện Raccoon đang gặp sự cố bởi những con đĩa. Từ bên dưới mạch cống ngầm, chúng bị nhiễm T-Virus và bắt đầu mò đến bệnh viện, nơi tụ tập bệnh nhân và chính là những con mồi béo bở. Sau khi hút cạn máu từ nạn nhân, thay vì rời khỏi cái xác và tìm nạn nhân khác, một số con đĩa có hành vi bám lấy thi thể để điều khiển và di chuyển nhanh hơn. Những sinh vật này được gọi là người đĩa, Lichman, với cơ thể lúc nhúc nhầy nhụa lũ đĩa kinh tởm. Nhưng bằng cách sử dụng nhiệt độ cao, những người sống sót có thể khiến cho những con đĩa co rúm lại mà chết. Tuy nhiên, với việc bộ zombie lúc này đang lê lết tập đá bên ngoài những con đường, họ buộc phải tìm một lối thoát khác. Đó là sử dụng chiếc cano trong hệ thống cống ngầm bên dưới bệnh viện Raccoon.
Nhưng vừa đi được một lúc thì chiếc thuyền đắm xong vào một mớ hỗn độn đang chặn lối đi phía trước. Một lúc sau, họ mới nhận ra đó là một con đĩa khổng lồ do bị đột biến T-Virus. Nhưng con đĩa này cũng sợ lửa như mấy con nhỏ, chứ không xịn sò như con đĩa chú của tiến sĩ Marcus. Dù sao thì họ chỉ mới bắt đầu cuộc đào thoát, vậy mà đã chạm chế con đĩa to lớn như vậy. Trong thâm tâm của mỗi người thì có chung một nỗi lo sợ, không biết rằng liệu sẽ có bao nhiêu người còn sống sót và thoát ra khỏi cống ngầm này đây. Tại một nơi khác, một cô nàng có tên Cindy Lennox tìm thấy thông báo về việc quân đội Mỹ đã chuẩn bị trực thăng cứu hộ tại điểm sơ tán dân tị nạn. Tuy nhiên, để đến đó thì cũng phải băng qua sở thú thành phố Raccoon. Có vẻ như việc ô nhiễm nguồn nước cũng gây ảnh hưởng nặng nề đến các con thú tại đây. Nổi bật nhất là một chú voi tên là Oscar, vốn mang tính hiền lành. Nhưng từ khi bị nhiễm T-Virus, Oscar bắt đầu tấn công những người dân đang lánh nạn tại đây. Ngoài ra, nhiều động vật ăn thịt vốn nó hung dữ thì giờ đây chúng gây tàn bạo gấp bội lần, như sư tử, cọp, linh cẩu, cá sấu, husky. Ngay sau đó, sở thú Raccoon cũng toan không thua gì các khu vực khác. Còn những người tị nạn tại đó đều có chung một kết cục là chết. Mặc dù Cindy thành công vượt qua được bầy thú cùng một số ít người tị nạn và lên được xe điện để đến chỗ trực thăng, nhưng sau cùng, chiếc trực thăng chỉ còn là đống sắt vụn. Đồng thời, không còn bất kỳ người nào sống sót tại đó, nên cô buộc phải tìm cách khác thoát ra ngoài. Sau khi bị lũ zombie dồn vào một con hẻm, Cindy buộc phải trốn vào một khách sạn gần đó tên là Apple Inn. Tại đây, cô chạm trán một sinh vật khá nguy hiểm được gọi là Splendid. Trước khi trở thành zombie, nếu vật chủ rơi vào tình trạng hiểm nghèo như đói khát cực độ hay bị thương cực nặng, loại T-Virus đặc trưng này sẽ kích hoạt một quá trình gọi là viác. Quá trình này làm cho cơ thể vật chủ dị biến cực nhanh để cố gắng kéo dài tuổi thọ của vật chủ. Trải qua giai đoạn biến đổi thứ nhất, vật chủ sẽ biến thành Splendid. Tuy chúng vẫn còn mang hình dạng của con người, nhưng chiếc lưỡi thì dài hơn bình thường. Nếu vẫn sống sót sau một thời gian dài, nó sẽ biến đổi thành Licker, với đặc điểm nổi bật là phần não phình to lộ ra bên ngoài. Cặp mắt cùng toàn bộ lớp da bị tiêu biến và cơ bắp phát triển mạnh mẽ. Toàn bộ khách sạn lúc này tràn ngập lũ Splendid. Sau khi cầm cự và tiêu diệt được vài con, một anh lính cứu hỏa kịp thời đến phá cửa và đưa những người sống sót ra ngoài. Một người sống sót khác của Jack 3 là Jim Chapman. Anh ta dẫn theo một nhóm người tị nạn đến trong xe điện ngầm để ẩn nấp. Trong lúc trốn tại đây, họ nhận ra một chiếc xe điện ngầm vẫn còn hoạt động. Họ chỉ cần tìm được cách khởi động nó, nhưng họ bị lũ quái vật đến viếng thăm. Đó là một con bọ chét khổng lồ do bị nhiễm T-Virus được gọi là Gigabyte. Nó không mấy đáng sợ do kích thước quá to nên bị hạn chế di chuyển và chỉ có thể tấn công trong phạm vi gần. Tuy nhiên, Gigabyte là con bọ chét chúa, nên nó liên tục đẻ ra lũ bọ chét nhỏ hơn là Megabyte để tấn công và hút máu mục tiêu. Sau khi tiêu diệt được nó bằng nhiều phát shotgun, những người sống sót khởi động xe điện và rời khỏi đó. Tuy nhiên, đường ray đã bị chặn ở dãy núi Arklay, buộc họ phải cuốc bộ suốt chặng đường còn lại thoát khỏi ổ dịch. Và cho đến nay vẫn không rõ còn bao nhiêu người sống sót. Qua một số mô chuyện nhỏ trên, chắc anh em có thể hình dung được tình hình của thành phố Raccoon lúc này hỗn loạn như thế nào. Nhưng đó mới chỉ là động thái của các cư dân chân yếu tay mềm. Vậy còn các đặc vụ của chúng ta thì sao? Anh em đừng quên là cô nàng đặc công xinh đẹp Jill Valentine cũng đang mắc kẹt trong cái mớ hỗn độn của thành phố này. Cho nên ở tập sau, chúng ta hãy cùng xem Jill sẽ làm gì để sống sót trong thành phố chết chóc này nhé. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.